Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với miền Tây Valley Food. Và hôm nay mình tiếp tục chia sẻ với quý vị và các bạn một món ăn rất là bắt cơm. Đó là món thịt kho mắm ruốc. Vào những ngày mà lạnh lạnh như nè, mình ăn bát cơm trắng với miếng rau với miếng thịt kho mắm ruốc là hết sảy nha các bạn. Thì bây giờ mời các bạn cùng vào bếp làm cùng mình. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm nha quý vị. Thì trước tiên thì mình sẽ giới thiệu cái nguyên liệu cho quý vị. Nguyên liệu đầu tiên là quý vị cần đó là 200g thịt heo. Thì để làm món này á, quý vị nào thích ăn thịt ba rọi á thì vừa có thịt vừa có mỡ kho rất là ngon quý vị. Nhưng mà mình rất là thích thịt đùi nên mình chọn thịt đùi, nhưng mà thịt đùi của mình nó cũng có một tí mỡ nè quý vị. Tại món này nó có vừa thịt vừa mỡ á, thì chúng ta kho rất là ngon nha quý vị. Đó, đây là 200g thịt đùi của mình. Và cái nguyên liệu tiếp theo không thể thiếu đó là mắm ruốc. Mắm ruốc thì quý vị sử dụng cho mình khoảng 2 muỗng canh mắm ruốc. Thì mắm ruốc mình đây mình đã xử lý sẵn rồi để dành nè quý vị. Đó, mình để sẵn 2 muỗng rồi. Đó. Rồi tiếp tục đó là sả và ớt. Sả thì mình mua sả cọng với ớt mình về mình đã băm sẵn, sử dụng là khoảng một chén nhỏ nè quý vị. Sả thì nhiều thì chúng ta ăn ngon thôi. Đó, và một cái tép hành để mình cho cái món mình nó thơm ngon hấp dẫn nha quý vị. Còn về cái gia vị thì ở đây mình sử dụng chủ yếu là đường để giảm bớt cái độ mặn của mắm ruốc. Đây, và trong cái ướp thịt á, thì mình chỉ sử dụng là hạt nêm. Đó, thì quý vị sử dụng cho mình hạt nêm. Để cho cái món kho của mình có màu lên đẹp thì chúng ta sẽ sử dụng một nước màu quý vị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm. Quý vị hãy cho hết phần mắm ruốc và 2 muỗng đường vào chén nha quý vị. Và tiếp tục đó là 4 muỗng nước. Đó, thì nước thì chúng ta sử dụng 4 muỗng để chúng ta hòa tan cái phần đường, nước và mắm ruốc lại với nhau. Rồi quý vị nhớ là cái phần mắm ruốc này á, tại mình đã xử lý qua rồi. Còn quý vị nào mà chưa xử lý qua thì sau mà khi mà chúng ta hòa tan nè, hòa tan sạch nó hòa hết á, thì quý chị có thể lọc qua nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành xắt thịt nha quý vị. Thì để cái miếng thịt mình nó kho nó ngon á, thì mình thường á, là mình xắt theo cái miếng nhỏ nhỏ thôi quý vị. Miếng nhỏ vừa ăn, mà phải đặc biệt là phải vừa có thịt vừa có mỡ. Thì cái miếng thịt ba rọi, cái miếng thịt của mình á, thịt ba rọi thì cái đó có các bạn, vừa có thịt có mỡ luôn. Còn thịt đùi của mình á, nên mình cũng phải xắt vừa có thịt vừa có mỡ luôn. Lúc đó chúng ta kho á, nó ra chúng ta ăn cái miếng thịt nó rất là ngon. Nhưng mà xắt nhỏ nhỏ thôi nghe quý vị, nhỏ nhỏ vừa ăn thôi. Đó, nhưng mình xắt miếng bự quá mình cũng phải cắt ra nó nhỏ nhỏ này nè. Đó, như vậy là vừa ăn và nó cũng thấm đều cái mắm ruốc vô nữa, nó ướp ở ngoài á, rất là ngon quý vị. Cái miếng thịt này nè, mình canh mình mua vào buổi sáng á, thịt heo nó rất là ngon quý vị, nó còn rất là tươi và ngon. Thì chúng ta cái nguyên liệu mà nó tươi ngon á, thì chúng ta sẽ làm rất là ngon. Thì tiếp theo thì quý vị cho mình một muỗng, hơn một muỗng nha, cái muỗng nhỏ thôi, đó là hạt nêm. Chúng ta cho vào để chúng ta ướp cái phần thịt mình thì không cần ướp tại có mắm ruốc rồi, nó mặn rồi, không cần ướp muối. Và để lên màu á, đẹp á, thì chúng ta cho khoảng một muỗng canh. Rồi một muỗng canh nước màu vào nha. Đó thì chúng ta trộn lại. Đó thì chúng ta để khoảng 10 phút nha quý vị. Đó, để khoảng 10 phút đi. Trong thời gian đó thì chúng ta sẽ sắc hành ra. Mình thì thích hành để vô cho nó thơm nha quý vị. Quý vị không để thì cũng được. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt bếp lên, đợi cho nó nóng cái chảo rồi chúng ta bỏ dầu vô. Rồi bây giờ quý vị thấy nè, dầu nó sôi lên nè, nó lên tim đó quý vị. Đó, nó lên tim như vậy là được rồi nè. Đó, chúng ta sẽ cho hết cái phần tỏi ớt vào chúng ta phi. Đó, cho hết vào.
Tỏi ớt nhiều thì nó ngon thôi. Quý vị nào không thích ăn cay thì để ớt ít thôi. Ớt mình dùng đây chắc khoảng 2 trái á. Đó quý vị, phải dùng đũa đảo đều nữa nha, để với lúc này để lửa vừa thôi, để tránh nó bị khét cái phần sả của mình, nó sẽ không có được ngon cho lắm. Nó dùng đũa đảo đều để lửa vừa thôi, để dầu nó đỡ bắn nó ra đó quý vị. Nó bây giờ rất là thơm rồi quý vị. Đó, bây giờ chúng ta cho hết cái phần thịt chúng ta đã ướp nãy giờ vào quý vị, vừa cho nó vừa cho vào thì quý vị nhớ là cũng đảo đều luôn nha. Chúng ta sẽ xào sơ qua cái phần thịt này, phần thịt vừa bỏ vào đó quý vị. Đó, tại vì xào cho nó thịt nó săn nó lại nó chín đi rồi thì cho nó thơm lên, rồi chúng ta mới làm những cái bước kế tiếp. Đó, quý vị nhớ đảo đều nha, để lửa vừa thôi. Thì khi chúng ta xào nè, chúng ta không cần cho dầu thêm vô nữa, tại vì cái phần mỡ trong cái thịt chúng ta nó sẽ ra nữa. Đó, sau khi mà nó vàng nè, quý vị thấy nó được rồi đó, thì chúng ta cho hết cái phần móng ruốc vào. Đây, cái phần móng ruốc vào nha. Nó cứ để lửa nhỏ nhỏ thôi quý vị. Bây giờ chúng ta để lửa nhỏ thôi. Đó, giờ thấy nó rất là nóng rồi nè. Để lửa nhỏ thôi, riu thôi. Nhưng mà lúc mới để vô quý vị nhớ đảo đều á, cho cái phần thịt nó thấm vô cái phần móng ruốc, nó thấm vô thịt của mình. Để lửa nhỏ vừa thôi. Đó, quý vị cho nó cái phần nước móng ruốc của mình á, nó rút vô từ từ vô cái phần thịt mình, nó sẽ thấm vô. Đó, quý vị thấy bây giờ nó sôi, nó bốc cái mùi lên rất là thơm, cái mùi móng ruốc rồi cái mùi sả nữa quý vị. Đó, quý vị cứ để lửa nhỏ thôi, cho nó chín từ từ luôn, cho thịt mình nó mềm từ trong ra và nó thấm cái phần móng ruốc vô thì chúng ta ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Rồi quý vị cũng chú ý là nên đảo đều nha, để tránh nó bị cháy khét thì nó sẽ không có ngon nữa. Đó, quý vị thấy nè, một chút xíu rồi đó, nó đã cái phần móng ruốc của mình á, nó đã sền sệt lại nè quý vị. Đó. Thì quý vị nào muốn để chấm rau á, thì để cho còn chừa nước chút xíu. Mình thì mình muốn cho nó khô luôn và thịt nó mềm. Nó quý vị có thể lấy một cái đồ đũa mà xăm vô thử coi thịt nó mềm chưa. Đó, bây giờ mình để cho chút xíu nữa nha quý vị. Đó, bây giờ thịt của mình nè quý vị, thấy nó vàng lên không? Nó lên màu rất là đẹp luôn. Nó cái phần móng ruốc bây giờ nó cũng rút vô hết cái phần thịt của mình rồi nè. Lúc này là rất là vừa ăn luôn, rất là thơm rồi đó quý vị. Nó thịt bây giờ nó cũng đã mềm rồi. Nói chung là cơ bản là hoàn thành. Đó, quý vị giờ thấy nó rất là hấp dẫn ha. Cái này mà ăn với chén cơm trắng và chấm miếng dưa leo nữa rất là ngon. Rồi để cho cái phần mà thịt mình nó thơm hơn á, thì mình bỏ vô một chút hành. Đó, quý vị xem là bỏ vô một chút hành. Còn quý vị nào mà muốn ăn cay cay hơn chút xíu á, thì chúng ta có thể thêm ớt vô nha. Đó, ớt cái nãy quý vị có thể chừa lại hoặc sắc một trái mới chúng ta bỏ vô luôn cũng được. Đó, vào những ngày mưa ha, mà bây giờ ha, những mấy ngày mà mưa gió vậy ha, rồi các bạn ăn cái móng ruốc nè, thịt kho móng ruốc này là hết sách luôn. Đó, ăn nó hơi mặn ha, ngọt ha, thịt thì nó mềm ha, rồi nó cay ha, sả nó thơm ha, ăn rất là bắt cơm luôn. Bảo đảm cái món này mà các bạn làm thì gia đình mình rất là thích. Thì hôm nay thì mình chia sẻ cho tất cả quý vị các bạn một cái món ăn rất là đơn giản và dễ làm, nhưng mà lại rất là bắt cơm. Thì mình cảm ơn tất cả quý vị các bạn luôn ủng hộ kênh của mình. Xin chào và tạm biệt tất cả quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn có một bữa cơm gia đình thật ấm cúng và ngon miệng. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.